mà 4 đứa nó nói ngạ và chứ không thua cũng ra. Có 2 đứa thôi. Xem chân váy đi nha. Quay gì đấy? Chụp điên à? Quay phim à? I just filmed À, this. đây à? Yeah. Tưởng Việt Nam đi. Chắc vậy. Ở nhà mà mát mát. Máy nó nhảy là máy tự tưng bừng. Mua trên này. Xưa cơ còn làm ăn được. Mua gì vậy? Thời tiết này, rồi đi. Em cầm lên thì em để cạnh một cái xe, sau em dắt xe đi thì em quên ở đấy. Chính là bây giờ lại chiều nay. Mình đi thì mình bảo. Để bắt những loài chim và động vật nhỏ. Người ta sẵn Được rồi không?
chị bán thì chị tặng bạn chị. Thế nó hai cái giống nhau hôm trước cặp đó. Cái đấy của Úc về với cả để công chúa ấy em vẫn hay đội màu đen. Đã qua nốt rồi chuyển khoản nào. Không thì lại tìm được tiền của Hoàng. Cô đón em chưa? Ừ. Hơi sổ mũi không phải cứ lạnh lạnh nóng nóng lại nóng nóng không ăn cà. em được nhá chị được ra là không cam chị Lái xe đây. Về thôi.
650 mấy rồi.